chưa bao giờ thấy cách câu cá phóng đại như vậy. Hai người vì câu được cá lớn biển sâu, tự tay làm một khẩu đại bác. Và đạn đại bác là mồi cá bay đông lạnh. Đóng băng nó thành hình dạng của một quả đạn đại bác bằng thông qua pháo, có thể dễ dàng bắn một cá cách đó 1 km. Đầu tiên, anh trai lấy máy bơm không khí ra và bị ép cho đến khi đạt 1,5 MPa. Sau đó nhét đạn tai phải dọc theo nòng súng vào đấy. Sau đó anh trai nhấn công tắc, quả đạn pháo lập tức biến mất khỏi tầm nhìn của họ. uy lực không kém gì một khẩu đại bác thực sự. Dây câu 2 km bị mồi câu lấy đi hơn một nửa. Để đảm bảo bắt được cá lớn, họ dựng nhiều cần câu trên bãi biển. Tất cả dùng đại bác để mồi cá, bắn ra biển sâu xa xa. Phương pháp này của Nhiên đi nhỏ, rất nhanh một cái cần câu liền có phản ứng kịch liệt. Tiểu ca nhanh chóng cầm cần câu lên bắt đầu thu dây. Hắn cảm thấy con cá này ít nhất mấy chục cân. Khi cá vào qua thắt chặt, cá lớn cũng dần dần nổi lên mặt nước. Đây hóa ra là một cái còn chưa thành niên cát bò. Anh trai từ từ kéo anh ta lên bãi biển, cẩn thận mở miệng anh ta ra và tháo lưỡi câu ra. Mặc dù con cá này rất lớn, nhưng không phải loại cá họ muốn, cho nên tiểu ca cuối cùng vẫn là thả nó ra.